champions, Thailand. For a record-extending 6th time, they celebrate being the champions of Southeast Asia. 2020 champions, Thailand. Thái Lan từng là đội bóng mà khiến các quốc gia còn lại trong Đông Nam Á phải nhìn lại chính mình. Họ không chỉ có bề dày thành tích đáng ngưỡng mộ với 7 chiếc cúp mà còn vô địch 2 lần liên tiếp Đông Nam Á. Và điều đặc biệt là họ lặp lại tới 2 lần trong lịch sử. Ngoài ra, họ còn sở hữu những cầu thủ kỹ thuật trở thành huyền thoại như Pibayon Puon, Katisak Semamuan hoặc Chanathip Thongratsin. Chưa kể, họ đang có một giải vô địch quốc gia có tính cạnh tranh rất là cao. Có những câu lạc bộ giàu truyền thống xây dựng thương hiệu cực kỳ bài bản. Và trong nhiều năm liền, Thái Lan gần như luôn được xem là một trong những nền bóng đá mạnh nhất trong khu vực gần 2 thập kỷ. Nhưng bây giờ tất cả chỉ còn là quá khứ. Tại sao lại nói như vậy? Bạn hãy xem hết video này. Video lần này sẽ là một video soi tổng thể về một bức tranh ảm đạm của bóng đá Thái Lan. Nó chứa đầy đẩy những vấn đề nan giải mà chính người Thái cũng không dám nhìn thẳng vào. Nếu bạn thấy hay, hãy cho chúng mình một like cho video này. Và hãy nhấn theo dõi nếu bạn muốn xem cách chúng mình phân tích về toàn cảnh của bóng đá thế giới. 1. Bức tranh tài chính hiện tại của Thái League. Theo dữ liệu tài chính năm 2025 của đài truyền hình Thái SBS, trong 34 câu lạc bộ thuộc Thái League 1 và 2 thì có tới 29 câu lạc bộ có dữ liệu tài chính đã được đánh giá và kiểm tra. 29 câu lạc bộ này tạo ra tổng doanh thu khoảng 2.935 triệu baht, tương đương 2.334 tỷ đồng Việt Nam. Trong đó, Thái League 1 chiếm 93% của tổng doanh thu. Số tiền này cho ta biết, đây là không phải một nền bóng đá nghèo, mà là một nền bóng đá đã biết kiếm tiền và tự nuôi sống chính nó. Điều này không chỉ là số tiền của giải V-League mơ ước, mà còn là niềm khao khát của các giải quốc gia khác trong Đông Nam Á. Vấn đề thật sự của Thái Lan lại nằm ở phía sau con số đáng mơ ước đó. Trong bảng thống kê lợi nhuận dưới đây, hiện chỉ có 10 câu lạc bộ hiện đang có lãi ròng và một nửa số còn lại là đang thua lỗ. Và đây mới là điều chúng ta cần lưu ý. 16 câu lạc bộ hàng đầu của Thái Lan hiện nay chỉ có 3 đội là có lợi nhuận. Đó chính là Port FC 117 triệu baht, tương đương 92 tỷ đồng lợi nhuận. Buriram United 20,79 triệu baht, tương đương 16 tỷ. Và PT Barachu 6 triệu baht, lợi nhuận chỉ vỏn vẹn 4 tỷ đồng Việt Nam. Trong đó, hai đội bóng lớn BG Pathum và Muthong đang âm lần lượt với số tiền lên đến từ 21 đến 55 triệu baht. Đặc biệt, đội bóng thủ đô của Thái Lan là Bangkok lại là đang trượt dài con số 303 triệu baht, tương đương 240 tỷ đồng Việt Nam. Một con số quá khủng khiếp so với những gì người ngoài cuộc đánh giá bóng đá Thái Lan. Mặc dù thực tế cách vận hành và doanh thu của câu lạc bộ của họ tốt hơn rất nhiều so với V-League của chúng ta. Nhưng điều đó cũng không phủ nhận bóng đá Thái Lan vẫn còn một số vấn đề còn đang tồn đọng. Phân nửa các câu lạc bộ còn lại vẫn đang phụ thuộc vào ông chủ, nhà tài trợ hoặc những khoản đầu tư bên ngoài. Tệ hơn nữa là phần lớn các đội bóng đều đang sống lay lắt và nợ lương cầu thủ. Thậm chí có những câu lạc bộ phải bán tháo cầu thủ để duy trì hoạt động. Vậy câu hỏi đặt ra là giải đấu hiện tại của Thái League có thực sự ổn như chúng ta nghĩ hay không? Hãy tạm gác lại, chúng ta sẽ đánh giá ở phần cuối ở video. Thứ hai, vấn đề tài chính không chỉ vấn đề từ câu lạc bộ mà còn đến ngay cả chính Liên đoàn bóng đá Thái Lan cũng đang gặp vấn đề về tài chính. Đó là khoản tranh chấp liên quan đến Siam Box về bản quyền thương mại vào năm 2016. Vụ việc kéo dài qua nhiều năm và khiến FAT tổn thất 360 triệu baht, tương đương 288 tỷ đồng. Ở thời điểm hiện tại, vào tháng 3 năm 2026, Liên đoàn mới chỉ trả được 120 triệu baht và hiện đang cố gắng giải quyết 240 triệu còn lại. Với một nền bóng đá hàng đầu của Đông Nam Á, mà cả liên đoàn lẫn câu lạc bộ đều khát tiền như vậy, thì lấy đâu ra nguồn lực để đầu tư bài bản? Đây là một câu hỏi đáng để người ngoài cuộc như chúng ta để suy ngẫm. Vấn đề chưa dừng lại ở đây, Thái Lan lại đứng trước một bài toán khác, đó là chính sách ngoại binh. Đây mới là một trong những thay đổi đáng chú ý và lại thêm một lần nữa quyết sách đi vào lòng đất. Mùa giải 2025-2026, Thái League One cho phép mỗi câu lạc bộ đăng ký tối đa 7 ngoại binh. Trong đó, câu lạc bộ có thể sử dụng tối đa 5 ngoại binh và cùng 2 cầu thủ Đông Nam Á trong khu vực. Nhưng sang mùa 2026-2027, quy định lại mở rộng thêm. Lần này, câu lạc bộ được đăng ký tới 10 ngoại binh và có thể sử dụng tối đa 7 ngoại binh trong một trận đấu. Chính việc mở rộng như vậy lại dẫn đến một hệ lụy khác. Điều này đồng nghĩa cầu thủ Thái Lan chỉ còn 4 suất trực tiếp. Vậy cơ hội nào sẽ dành cho cầu thủ người Thái nếu anh ta không đủ giỏi để cạnh tranh 7 vị trí còn lại? Nó có còn là cuộc cạnh tranh công bằng nữa hay không? Cầu thủ nội có thật sự đủ số trận để tích lũy kinh nghiệm cho mình?
trong khi đội bóng và huấn luyện viên luôn ưu tiên và đặt thành tích lên hàng đầu. Đây mới chính là nghịch lý tại giải Thái League. Chính sách này nghe thì có vẻ quốc tế quá, nhưng thực chất là đang giết chết cơ hội phát triển của cầu thủ bản địa. Hãy nhìn vào đội tuyển Thái Lan hiện nay tại giải AFF Cup 2026 lần này. 7 cái tên trên 30 tuổi: Pansa, Tonghia, Saratchonen. Độ tuổi trung bình của đội bóng Thái Lan đang cao nhất trong số 11 đội bóng. Đây chính là cái tác hại của việc các câu lạc bộ ưu tiên ngoại binh. Cầu thủ trẻ Thái Lan không có đất diễn, không được cọ sát, không được tích lũy kinh nghiệm trong môi trường thi đấu đỉnh cao. Chưa hết, các câu lạc bộ còn thiếu sự gắn kết với liên đoàn trong việc nhả quân cho đội tuyển quốc gia, khi họ yêu cầu rằng chỉ nhả người trong dịp FIFA Day. Điều này khác xa tại Việt Nam. Dù bất luận thế nào, tinh thần dân tộc cũng phải được ưu tiên trên hết. Nó không chỉ là lòng tự hào của người Việt Nam mà còn là mệnh lệnh của quốc gia và nghĩa vụ với tổ quốc. Kết quả là khi cần triệu tập đội tuyển, Liên đoàn bóng đá quốc gia FAT phải vơ vét những cầu thủ đã qua thời kỳ đỉnh cao, hoặc thậm chí gọi cả những người đang đá ở giải hạng 3 lên tuyển. Một nền bóng đá đã từng là số 1 Đông Nam Á mà phải làm như vậy thì đúng là thảm hại. Vấn đề còn nghiêm trọng hơn ở khâu đào tạo trẻ. Các lò đào tạo của Thái Lan đang đi sai hướng trầm trọng. Họ chú trọng quá nhiều cầu thủ kỹ thuật cá nhân, ưa lối đá ban bật nhỏ, mà bỏ qua hoàn toàn yếu tố thể hình, là một trong nền tảng sống còn của bóng đá hiện đại. Hậu quả, lứa cầu thủ cờ cận của Thái Lan toàn những gương mặt thấp bé nhẹ cân, phần lớn dưới 1m75 và thiếu sức mạnh và thiếu khả năng tranh chấp tay đôi. Khi gặp những đối thủ có thể hình vượt trội và pressing tầm cao, họ lập tức bị mất bóng và bị bóc nghẹt hoàn toàn. Đội tuyển quốc gia hiện đang loay hoay không lối thoát, đang bị già hóa nghiêm trọng, trong khi lứa kế cận không đủ chất lượng để thay thế. Kết quả là đá với Philippines thì như một đối thủ ngang sức, chật vật vất vả mới thắng 1-0. Đá với Myanmar trên sân nhà thì bị đối thủ ép sân gần như cả trận, thắng nhờ 2 quả penalty đầy may mắn. Đá với Singapore trên sân nhà, lượt về cũng bị ép toàn bộ thế trận. Và nếu không có sự may mắn, họ có thể bị loại từ bán kết AFF Cup năm 2026. Một đội bóng từng nổi tiếng về lối đá tấn công chủ động, khiến đối thủ phải e sợ mỗi khi đối đầu, nay đã bị đối thủ dưới cơ ép sân, phải co cụm hàng phòng ngự và chờ đợi may mắn. Thì đó có thể lý giải trong một lý do duy nhất: nền bóng đá đó đang xuống cấp trầm trọng. Bóng đá Thái Lan đang đứng trước một cuộc khủng hoảng toàn diện, từ tài chính câu lạc bộ, nợ nần liên đoàn, chính sách ngoại binh sai lầm, đào tạo trẻ đi sai hướng, cho đến đội tuyển quốc gia già nua và thiếu lớp kế cận. Cả những vấn đề này đã tích tụ trong nhiều năm và giờ đây đang bộc phát thành một căn bệnh di căn ở giai đoạn cuối, mà thực tế chính người Thái cũng chưa chắc đã thấy căn bệnh của mình và đang nguy hiểm tới mức độ nào. Họ vẫn còn ảo tưởng về quá khứ, họ vẫn nghĩ đang ở thập niên trước, thời của thế hệ vàng, thời của huấn luyện viên Katisak. Khi nào người Thái còn chưa dám nhìn thẳng vào sự thật, còn chưa dám thay đổi tư duy đào tạo trẻ và thay đổi chính sách ưu tiên nội binh, thì bóng đá Thái Lan sẽ mãi dậm chân tại chỗ và ngày càng bị bỏ xa bởi bóng đá Việt Nam.